Bài thơ Chúc mừng sinh nhật ông Trịnh Ngọc Dung, tác giả Nguyễn Thu Hải, người trình bày Mạnh Hùng. Sáu sáu là tuổi mộng mơ, hoàng bào may áo cho thơ mọi miền. Hiền hoàng như thể ông tiên, nhiệt tình nên chẳng làm phiền lòng. Chúc mong năm rộng tháng dài, gia đình hạnh phúc hoa tài thật. Bài thơ Mừng sinh nhật em, tác giả Cước Lê Công, người trình bày Mạnh Hùng. Nay ngày sinh nhật của em, chúc em mãi mãi ngập tràn niềm vui. Em làm thi ảnh cho đời mọi người yêu mến con người của em đẹp như đóa hoa sen, như hoa thiên lý ngát thơm giữa trời. Hội thơ ta có một người hết lòng vì bạn như là Trịnh Dung. Bài thơ Kính tặng làm quà sinh nhật anh trai Trịnh Ngọc Dung, tác giả Trần Mỹ Kiên, trình bày Mạnh Hùng. Chúc mừng anh Trịnh Ngọc Dung, hôm nay sinh nhật vô cùng niềm vui. Bạn bè thi hữu tới lui, gửi trao lời chúc tuyệt vời làm sao. Táo nhân mặc khách anh hào, vần thơ chúc tụng doạt rào niềm riêng. Tình thi hữu khắp mọi miền, yêu thương kết nối qua triền ca dao.
Mỹ Kiên cảm nhận tự hào, anh trai xứng đáng được trao lời vàng. Ngày một tháng sau rộn ràng, mừng anh thêm tuổi lại càng thêm xuân. Mừng anh đến độ thất tuần, tuổi cao minh mẫn, tinh thần lạc quan, chí tài thao lược giỏi giang, ghép hình thi ảnh lập trang lưu đời. Chúc anh sức khỏe rạng ngời, gia đình hạnh phúc, cuộc đời an nhiên. Lời quê góp nhặt hữu duyên, kết thành câu tư làm nên thoại huyền. Đây lời tâm huyết Mỹ Kiên, chúc anh thêm tuổi bình yên mỗi ngày. Bài thơ Mừng sinh nhật anh, tác giả Phạm Thành, trình bày Mạnh Hùng. Hôm nay sinh nhật anh Dung, gửi vài câu phú vui cùng thi nhân. Chúc anh luôn vững tinh thần, dồi dào sức khỏe người thân bên mình. Mỗi ngày đón ánh bình minh, lại vào máy tính ảnh hình luôn tay, vui cùng bè bạn tối ngày. Bao nhiêu áo đẹp đã may cho đời. Mừng ngày sinh nhật anh ơi, trang thơ Facebook bao lời gửi trao. Chẳng chung nhau giọt máu đào, xa xôi cách trở mà sao thắm tình. Ông già yêu áng thơ sinh, video market úp hình bấy nay. Chờ trời đau nhức mỗi ngày, mà anh vẫn gắng luôn tay dựng hình. Chúc anh mạnh khỏe khang ninh, gia đình hạnh phúc an bình dài.
Bài thơ Anh là thế đó, tác giả Dương Quynh Tương, mến tặng anh Trịnh Ngọc Dung nhân ngày sinh nhật. Người trình bày Mạnh Hùng. Anh là thế đó Trịnh Ngọc Dung, mãi miết đêm ngày thi ảnh chung. Đốm lửa làng phây thêm tươi sáng, tình thơ thắm đượm đẹp vô cùng. Cuộc đời anh đã bao thăng trầm, gian khổ chồng chất vẫn luôn thầm. Mong ước mọi điều tươi sáng làng, vì gieo nồng thầm dạt dào ngâm. Những năm bộ đội nơi chiến trường, gian nguy vất vả đầy thương tích. Đất nước thanh bình anh trở lại, góp sức mình xây dựng quê hương. Sát cánh cùng thơ khắp nơi nơi, anh vẫn miệt mài chẳng nghỉ ngơi. Chăm chút bồi đắp trang thi ảnh, lặng lẽ đam mê hiến dâng. Bài thơ Chúc mừng sinh nhật chú, thơ của vị đắng sô-cô-la. Người trình bày Mạnh Hùng. Đầu tháng sau màu nắng vàng êm trải, cánh phượng hồng tô nét bút thi nhân. Dù mỏi đau nhưng chú vẫn ân cần, hồng bào đỏ khoác lên từng con chữ. Người sáng cả vần thơ sinh Facebook, gần thật gần ông già đó nhà quê. Cái nickname tình cảm thật tràn trề, mãi bình dị tên Ngọc Dung của chú. Tháng sáu về là ngày sinh nhật chú, cháu gửi lời chúc chú mãi an yên, sống khỏe vui bên thi hữu bạn hiền, cùng con cháu vui đoàn viên hạnh phúc. Bài thơ Mừng ngày sinh nhật, kính tặng anh Trịnh Dung, người nghệ sĩ tài hoa. Tác giả Trịnh Hiền. Người trình bày Mạnh Hùng.
Hôm nay quốc tế thiếu nhi là ngày sinh nhật anh tôi ra đời. Cái tên Trịnh Dung thật tươi, một nhà thi ảnh sáng ngời, nhân văn. Làng Phây lừng lẫy tiếng tăm, anh là thi ảnh trong lòng thi ca. Biết bao xuân cứ mượt mà, anh luôn khoác áo thi ca cho người. Nhìn anh rạng rỡ nụ cười, mấy ai hiểu được cuộc đời của anh. Người thương binh bị đạn găm, bao năm anh vẫn âm thầm lèn đau. Bên ngoài hòa nhã tươi màu, bên trong khô héo đớn đau tận cùng. Sẻ chia cho nhẹ bớt lòng, yêu thương gắn bó tình chung mặn mà. Biết bao việc chẳng nề hà, giúp cho cuộc sống thăng hoa mỗi ngày. Yêu thương chia sẻ giải bày, mừng ngày sinh nhật vui này tặng anh. Chúc anh mãi trẻ tươi xanh, ấm êm hạnh phúc ngọt lành thi ca. Chúc anh trẻ mãi không già, luôn là điểm tựa thi ca bao người. Bài thơ Chúc mừng sinh nhật ông Trịnh Ngọc Dung, tác giả Hạnh Nguyễn, người trình bày Mạnh Hùng. Đi thăm cháu mới về chợt nhớ, cũng ngày này tính trở về xưa. Tặng anh một chút bất ngờ, bánh sinh nhật đẹp vần thơ chúc mừng. Người theo dõi trên từng bài viết, hội thơ Phây thắm thiết bao năm. Tình người rực ánh trăng rằm, cần mẫn thi ảnh anh chăm chỉ làm. Hoàng bào đẹp tình càng thêm đẹp, thi ảnh nâng màu phép hồn thơ. Lưng đau nhưng mắt không mờ, làng thi Facebook từng giờ nhớ anh.
chúc anh nhé một nhành hoa đẹp, sinh nhật vui mảnh ghép cuộc đời. Bài thơ xinh đẹp người ơi, bản thơ xa gửi đôi lời chúc anh. Bài thơ chúc mừng sinh nhật anh trai, tác giả Mai Lê, người trình bày Mạnh Hùng. Ngày sinh nhật ông già họ Trình, chỉ mong anh sức khỏe tràn đầy, vui cùng bạn hữu trên phây, tặng thơ tấm áo ấm dày nghĩa nhân. Thuở chiến tranh hiến thân vì nước, tình quê hương sau trước vẹn toàn. Với gia đình, với vợ con, luôn luôn mẫu mực sắt son một lòng. Tự hào lắm người con sông Mã, nối vòng tay ấm dạ thi nhân, bao dung độ lượng vô ngần, như ong hút mật mùa xuân rộn ràng. Bài thơ Người Thiếu Chân, tác giả Nguyễn Hữu Tình, kính tặng anh trai món quà sinh nhật về muộn, người trình bày Mạnh Hùng. Viết tặng anh một nhà thi ảnh, tấm thân gầy mảnh khảnh long đong, mạch video chảy thành dòng, vì yêu thơ phú con ong đèo bồng. Thiếu chân thật mà lòng rất thật, tâm chân thành đẹp nhất làng thơ. Tình anh không bên không bờ, xuân xanh sau sau ước mơ đong đầy. Mến yêu thơ mộng dày đan ao, hóa thân mình con tạo vòng xoay, say sưa chẳng quản đêm ngày, dệt nên đôi cánh thơ bay lưng trời. Quý cháu con yêu lời thi sĩ, sống cuộc đời giản dị an yên, chu tâm chăm sóc vợ hiền,
chống lại bệnh tật triền miên với người. Tấm gương anh tuyệt vời đến thế, cứ miệt mài có kể chi đâu. Yêu anh như thuở ban đầu, thiếu chân mà gót nơi đâu.